hoa lồng đèn hay còn có tên gọi khác là hồng hoa đăng, hoa vân anh, tại Việt Nam nó được trồng khá nhiều tại Sapa và Đà Lạt. Tên khoa học: Siamagae landicalam x hybrid. nhờ hình dáng bắt mắt mà loại hoa này được xếp vào một trong những loại cây cảnh có tiếng như hiện nay. Cây hoa lồng đèn rất phù hợp với khí hậu ôn đới và chúng có thể nở hoa rực rỡ quanh năm trông rất đẹp và hấp dẫn.